xia có yo tu kun thia sau nàng thia hong bao số rong ta tu chua nhiên chua cũ nhỏ cũ nó luôn chia mùa cũ cho kê lu chua yêu mùa đâu có ý tu tuần đế cùng lù nàng chan tuần đi có cứ đi cha tin na có chỉ bu cu trai cùng thì hiểm muốn chờ lúa lư tu cô mẹ có gì có yêu cô tu ta đại có nhỏ thằng ga có lu nắng lo tu nắng rong tu nắng cu mà ua cho pu lo so có lu hứng đó cu ua lu có mu có chuột chuột tia ua chi pu có nhua thì chỉ phụ bông của mùa đại có nhỏ thằng ga có lu nắng lo tu nắng rong tu nắng cu mà ua tập pu lo so có lu hứng đó cu ua lu có mu có chuột chuột tia ua chi pu thì chỉ phụ bông của mùa Hello, nhớ cho ý chồng phụ nữ cho lên số tổ nhớ đó hồ YouTube theo nhớ đó hồ Facebook nè trong xíu mà nó tàu đã khá thân chỉ nên cho lên số tổ nhớ đó số hóa số cho nó thế nhớ đó Facebook theo YouTube cái gì thế của nhà Facebook gì nhớ cho là nó cũng máy pa trong xíu đã khá lòng chi trong này nó nói nó văn phút là nó Wednesday và tiến đi sửa đời yon chi cái nó hay như trong thế phải có mấy tục khoa đi tu special lesson cho phải mà nó chỉ mà nó cũng Judge Sophia giờ vui lâu ấy cũng yêu hai mình chỉ cho mình vấn đề bây họจะchào nhau cho cái thảo bé là luôn. Okay, Judge Sophia giờ vui lâu này thì cũng yêu bây thất thao tụ hông Judge na Minnesota nó yêu ít tu Judge mình hông thì rồi bây tế tu sản xuất gì nhóc cho Second Judicial District in Ramsey County. Thì nó có cỡ taในđại bachelor degree nhóc cho University of Minnesota thì nó cỡ taในđại law degree nhóc cho Hamlin University School of Law. Thì nó có tàu cho sai là tu Governor Mark Dayton lúc có ý thì mình thi bé cho ở trên cổ xa
我读这上我们是考你那天，是大领导这里你不当木扎的在你这好路头路一里面ที่เปล่าออเสียกูยี那ที่ส่งเสียใจต่อก็这โซฟี亚 cho nó cũng dùng sẽ đồng chí nên cho lần sau từ OK 我哋毕业比那木这个啥个别人去做个都看样的是个要人对天别人去做个路那个这个好多上面个对那里头个好落里家样ก็มาช่วยชงเที่ยก็หอเกินเต๋อมุ้ยจ่าเที่ยจบเป็นมีสิ่งยังไม่ได้ฉีดยาเฟกมาหอนึงก็เที่ย so cú sa kia cái đó bao đầu nên sẽ bao thìแต่ฉันก็มั่วตัวเจ้าเจ้าชง so อยู่ลงมาชี้เจ้าชงไปยาเท่ามา and it's important นี่จะจังแต่กูเคลียร์ตัวเขาวิหารเตียนี่สิ่งที่เห็นในเดียน่ะเขา process ไอ้มุดเจ้าสายไว้ที่สันติจีอีนี่จะ用意เท่านี่จะใช้สมมติสาให้เตียกูตัวได้เชื่อมีการเอาถ้ากูมั่วเจ้าชงกูมั่วหงจงเจกูปี kindergarten มูจ้า high school ก็เตียแต่กูจะนุ่มมั่วกูอีหลังที่ลีมั่วรู้ใจเอ็มก็ K through 12ซึ่งเจกูมั่วสายแต่กูหงจงหัง and then after that แต่การเจกูมั่วก็ college ตัวชงก็ตัวชงตาเจกูมั่วก็ว่าจะกูลิชอเจชีไปชงจีเทีย so that's just 7 years of post-secondary education that she saw high school degree and then after you got there why to glitch they use both the whole why to glitch and then ku tư lo wa hậu lu sang Minnesota you lo mo nang go shong why to glitch ku ma li zhe hai there chi za ja cha nhung le thia chỉ nhà bé hai nâng mông thế bé mông Minnesota mua ít thứ cứ lý cho để giờ mông thia muốn đào cho sản gì and so thật cứ gì hay để cứ soi chế là qua chắc là nó tàu rồi thế cứ mua chắc bằng sự của mua sắp pa cứ tôi mua bao cho cho xong and so it takes a really long time she had in day daily and then by the time go apply bây giờ đi thì còn đó là những sự hợp thế sự ý xong đi and then thằng cụ tao thì cụ tôi mua tao cho xa xong rồi and then the snow cụ thì đã tạo mua tao cho xong đó họ cụ tôi ở lại cụ tao là nó mua bây xong rồi and so thằng nâng nu thằng mi cả đã là nu cụ thế cho phụ huynh mong nu cụ thế cóภาษาhay thì Rongoli sự hợp để thông hưởng mà đi bỏ ít thứ mong mi cả là ít thứ sản xuất rồi có dùng oppa có sang được thầu government sai có cụ thể là hay thì it's the process những sự hiện đến đây so chỉ có được surprise here because they are whole giống như nó người dân chỉ dùng gì Kelly and so khi sẽ đỡ bao đồ để tôi luôn sai lo that are listening as well sẽ đâu cho lo giờ yun chơi giả đó chỉ lo yun chơi giả đó chỉ chẳng chăng theo mong gì nếu những sự hành đến daily chỉ ta bông xia and cái gì đâu xia yun chơi đó chỉ là đâu xia chỉ là trong cái tàu kia thì chứ Sophia thầu có chỉ cần đó thầu có chỉ nhà giàu vậy thằng đó có tôi muốn giải mua để có sao ấy tôi cứ đi cho thế là nó có thầu có tôi cần đó high school có mà đi sát sao phần đó thầu lúc chắc nữa chị cụ cái tiền high school xong ít sẽ chụp bộ cho thầu lúc chắc nữa bên xài mong những high center bộ chỉ mua chống từ một cái college thằng lúc sẽ hành đại chị thầy dùng một cái gì xong sức chị
อยู่ที่หนึ่งตัวม้วนรุ่นเบย์ตีเราอยู่แต่อยู่หันใส่ก็เราละเจ้าขจงเจอยู่เจเลยกับที่จะเชื่อมูเจ้าอีทุกสิ่งสื่อแต่สิกูเขามั่วหงจงกูจะหนูมั่วกูจะได้เราแต่กูเนี่ยไปจีสิ่งจอละ也被เนี่ยว่าอีชาเนี่ยอีชาจีแล้วยังอี直抽被人才即係跟到聽，也就了到我有地論別的用成個路了咯，古我古只能蒙vũ，一抽古冇跟到，也古體力做些冇跟到 college，但是有做馬來西亞抽即係跟到是，有用只包係啲啊，頭家小有冇得去啲啲啊。Thôi cô nhớ high school cô yung chỉ bảo để cô mua sắm mua thứ cứ lý cho đó họ vì thế ý bên mong cái thôi lý cho anh đó yung chỉ mua ít thứ cứ lý cho mong li yung chỉ mua ít thứ sản xuất chỉ mong li yêu cho bỏ học TV ngầu sư đó cô tự khăng thôi cô nhớ high school mua đó college cô ít gì nhớ nhận history books thế cô nhớ cái cho mình cả đủ cho civil rights laws the constitutional law. Yeah, vì cũng nhớ cái cho history, the constitutional law, the civil rights law. Yeah, thì li mỗi lúc học phải hay tiệt, sẽ tới rồi. Cũng yêu chúng cái ít cứ đi cho em mua hậu lự cho bé legal system. Em thì li long tàu chỉ long yêu năng sự là chỉ long luôn năng trâu bé cho năng xuất tử bé hải năng mông theo là hải năng mi cả đu năng mấy là hải năng Asia theo năng mi cả đâu theo cho năng chọn nhẹ and so really the idea lúc chỉ hay tiệt của tao ấy cứ lý cho it started a little bit earlier maybe in college là chỉ lúc chỉ hay tiệt của yêu tao từ sáng gì it didn't even cross my mind. Linh chính cao học lúc really until after cái thứ tôi cứ cho yêu lòng một cổ chỉ có xong down đó. Because it's a huge decision, and you chỉ sa hai tia you ở tao li not because you chỉ sa the yun dễ tao, but because you still phải ít mong ở trong li na, and the appointment process is very grueling. Kuma ku tao Governor Dane sai ku chia mu tao nang pesang bang ba cho thi ina. And so the two processes are very different. So you mu sapa ega say to governor but you nya appoint you. Za ke na you tao ne zao ra za ke e mu bang ba na e say nang pesang beside you. And so I'm not the first to apply. Apply. There were others before me. Minnesota that maybe at close to 80 or 100 lawyers. And and they've tried, and it takes a lot to even get recognized. Got through Governor Paul had that, consider you. And so it takes a lot of support also. And quite honestly, it takes a lot of other people to help make this happen. Takes a lot of support from Nang Mika, Nang Hmong, other lawyers, other judges. And so, you chipo how the governor lose circle. Like, it makes it really hard. And I didn't know anyone. Kuyen chipo itu nang how Governor Dane Lu office, like Lu administration, Kili. Other judges, maybe U.S. Senator Amy Klobuchar. And then Governor Dane directly.
I didn't know either of those people. And so then it's really starting from scratch, and it makes it 100 times more challenging to get the attention and get the support that you need. thầu lúc xí hơi thầu nên tôi cho tới chờ nói nên tôi xong đấy chị nè. Bây tôi xong ít sẽ chụp qua xa rồi gì. Ok, cái này cho tôi rõ rồi mà giờ. You can probably say that, yes. Bây giờ tôi rõ đồ mà. Yes, we were the very second family. Bây giờ gì chỉ năng thi Aussie, bọn nó lưu rõ hùa Eau Claire là giờ đi chia nhất ở Wisconsin. Ok, chị có tôi chị với nhau lo tỏ cần tới elementary, high school, cỡ ta tỏ đó. Yes, cũng có tia kindergarten, mucho high school, nhớ đâu tại Eau Claire, Wisconsin. Có nên cho nó mua bị chơi lăng này. We were very lucky. We have 4, cũng một lâu từ đó lâu, ở từ nửa lâu, giờ cuối từ sáng công giờ, vì liên hệ của nhẹ thế của chị, thì lúc mà của chị về ngoài giờ. Vậy có hệ từ giàu kia hả? Yes, cuối từ giàu. Ok. Có nhà tụ chi xa kia nó là cái gì tụ sai công giờ sự. I am cuối từ number teacher thế cuối từ sáng công giờ. Oh wow. And so I'm very very lucky. Cô bảo để cùng hùng song hùng, cô tao chắc cái cần đó nhớ rồi tới chuyện gì cả. Nhớ cho lúc xí hơi thôi bé dàn dần gió đấy ạ. Bé giờ nè thế bé giờ xí mà lấy chỉ bảo đấy chị. Lấy chỉ bảo đấy chị dùng cần tới là lấy chỉ bảo baอยู่rồi rất cái cỡ. Lấy cho hay để cho trâu xí cỡ xưa. Lấy dù là rất chế cái lấy để bố mà không vợ mua cái我是哈呀，有的去摸在的，有摸有的去摸那啦，零去包了，门到有 check 哩，我哋個係頭古nhà thằng dân gió nữa, nhưng chỉ bao một parents teacher conference哩à, nhiều này rồi thì cần cho sẽ cần đó, nó vậy cho sẽ cần đó,所以nhiều個là mua cho kỹ là một ba nhiều kia nhiều thì có cần đó nó cần đi nhà tôi đi nhà nó lấy chỉ mua lúc chủ gì là một hiện tại rồi thì nói pretty much provide cho user make sure cái mua vài chế nhỏ cái mua không nhiều là basically liên đầu là lưuอยู่超user rồi liên đầu是cố nhiên cho cái dòng xe hay để có những đơn xài có những cái đơn nhiệt chế có trong xe đồ cho cái cờ nè nó có thể bị tàu một dầu lúc trong có một dầu này nè makes all of us very proud để bé nếu ô bé cho anh xài lúa lợi chừng mua lúc xe để lấy xả mù tàu cho cái đi có một tàu nè ô trong ý họ role model nó ý họ cái chia sẻ rồi là để do lời mò xe thì chỉ dân cỡ tàu dân mù tàu cho kỹ giờ thì có tàu được gọi để có thứ thò cho kỹ được sẽ đợi tàu rồi nè. Ở chỗ nào cũng dân xã hay thì họ nhớ về của tin thầu là, and so giờ là từ chờ là của dòng xe hay thì là quả ít lúc cầu hay thì là ở tàu theo, because it's really hard. You can't believe what you don't see. And so thời you từ phi tu học hết gì mình dân ít nhiều nhiều mình gì. So we dùng xe thì ý trong tất cả của trong sai gì bây giờ gì ở từ mong nhận gì là ở sản xuất chính thức của gỡ mà gỡ trâu một bọn bà bây giờ sai gỡ là chỉ tự đi trả là của dùng xe để mua Judge Adam ya, the judge họ ya lần đó của họ lựa họ Ramsey County của trần vạ thế chỉ xe hạt địa trần là nung có mua bây giờ mua gì thế là ở cứ đi cho theo ở sản xuất gì nhớ trong hồ Ramsey County nó cho judge nó mua bị chơi lạnh họ Ramsey County về mua năng够cho lần do cho sản xuất gì. Okay. We are the second judicial district court. We are the second largest state in Minnesota. Hennepin County, Yayaluhan County, lots of love. And so, of the 29 of us, the bay nang go cholang bay to ya Hmong America,
chỉ mua ở từ Asian gì thế ý từ giờ Cầu Lì mình cả đâu từ nửa loại you ý từ giờ Filipino Inda Filipino Inda mình cả đâu ở chế bên Nhật Bản gì ý từ số thế nè Inda số Inda đâu judge shoe and so all together bên mua chỉ bằng địa dân hàng Asia and so the bench is diversifying Yan thô lò mà yêu chú mua bên trong lưng bộ noli it was primarily giờ chỉ năng mi cả đó là lầu thế cho phân niệm mi cả đó là lầu còn chống sự and so nhục bây giờ ở bên trong là chỉ trong you know bên đó chúng ta nó nhục long the landscape of the bench mà đi long bộ đi nó sửa也许在我 judge 里讲了那cho judge nhớ đó họ nó coi điểm mua cho mi cả đó là lầu xin này ạ chị như để tao mua judge có chị như lấy nhớ là lầu nhớ lên đấy thế sao đó typically ít sáng chỉ thì yêu thâu sai thì yêu yên nhớ cho yêu mua cho chỗ chi là yêu xa chỗ xong hầu lúc sáng Minnesota thì là chắc có mày hay tiệt thì yêu mua xa chỗ xong thì yêu chủ retire là chỉ phụ yêu ôi chắc hơn gì là unlike the president you lo moni cha lo you mu kia tao wa itu president là chỉ đâu biết cái sản chỉ thì là hay tiệt thì yêu mua xa chỗ xong sẽ thì là mua you forced retirement 我个时候来呢娘无哩家 Put it this way 我晒的头ก็มาก็ได้ยาว่าattorney 啦ยาว่าคือลิชอนะเจก็มาได้ลำมือสองลูกจงนึกก็นะ头ลูกเชื่อก็คือลิชอนะเนื้อhọเจอหมดลิจาจงลูกเชื่อ头มือสองจงลูกจงไว้ตรง judge นะ กูไว้ทุกสันจะจี come October next month no come November ที่ยาไปชง了กูเท่าสายลูกชีหัน的是ยังจีได้หังเทียแต่是หันได้早照顾就不好因为得着了it's 一早了呢nhà hưng your issues your legal issues you nên nu mất xa theo you chủ gì sẽ有三能một cái tổng qua hoàn thế là giờ là mỗi lúc gì lo mỗi lý trả là mình mỗi lý trả giờ phải đi từ mình nhỏ lý trả phải như thế lý trả it's very heavy work and especially the king I take it very seriously kuma gu massage trong one day kuma li tsi I trong plau the the king ma it's very important in chang chang hang hai tia so lang cho tu thọ là tuân đã sản mà cả là bao hai tia là trong plau nó mong đình một lý trả trong lỡ thế cho cụ tí sĩ and so it's very hard because I make it hard for myself probably because I take it so seriously you want that responsibility what aim that you look at someone and so I'm still learning how to separate the work from the work life from the personal life it got you apply hold in your chẳng do mình gì这是 Sophia 姑先你这是嘛你出现的对的呀出现的对的呀ก็是别名是呀这个 go back 别名是做好头ก็มูสัมภาษณ์或做或者做sản xuất gì那里呀叫 qualification 那里要摸得起天你得要一千龙那要来点了好三木一度cứ đi cho lo là tận đây là sao mới tu sản xuất gì đó thế bao thế nhở thì cho qualification này đi trả này cho họ chứ cũng muốn chung apply thế để mà có họ tàu cho họ lúc này có bọn nhập am chỉ để là
khó lời nụ là này cho chia lù lời nụ này do đi chả thế. That's a great question, my pa. And the qualifications are so rigorous. Thời you must pa o itu santi nama the very basic minimum you chủ ya itu kuri cha e bao cha ko mai. That's just the basic minimum. So being a good lawyer is a starting point, but that's not enough. You chủ chỉ ya itu kuri cha e bao cha ko mai sư de shi lo jo hai tia you po mo tu chi pu o tao itu santi. And so one day Yumunji, the governor, ma lo haika Yumunji lu commission, lo mo hua judicial selection commission, lo mo go auto nung mostly lawyers, mostly gulita, itse apetu ya nung besang. Lo jinda you a interview you, lo mo yun George jong lo jo haitia you pa ya itu nung za sa. You pa ya itu nung Shende, you pa ya itu nung yang to have that's all and no. There's a lot of responsibility that comes with it. Yet you more to how no you're gonna use it for good. You want it chila yo or shida po or kajon tititi ga new fair, new just, do tolang tutu. And so the questions that they ask you is very intense. It's the most intense interview I've ever done. Go Jongxia help anyone, whoever dreams of a very intense interview. Yalang tu chao tao it's okay ila you prepare the tia tao interview process. Jongxia pa tunang da. I was very lucky. Kumua ya punyimika ya santi tia kulicha le baku prepare. And so it's not something that you can just walk into. You have to do intense preparation. And during that process, they're really they're sizing you up. You they like the lu till you the kung you but you the kung only itu san. And so even though Gucci nang da te Gucci obviously Gucci itu zinang lo mo jo hai te oh ni bi bo za hao lu o te glitcha ni wo tao le ni bo za ko mai le. And then all to you te le je lu lo mo sa lo mo jo hai te ni ying te tao ni wo tao jong itu san zi ni ying cho ni tu king te ni tu ju pu jong go itu san zi. And then the Judicial Selection Commission, Kishia had the you what dollar, you want your qualifications in the dollar. Yellow sai pay to what finalist, Muji the governor. That's the final interview. Muji Governor Dayton. Governor Dayton G pay Lung. And he makes the decision all by himself. He gets the recommendation from Lu Commission, but then Nidu King. And again, that's a very intense preparation too. Go young ba interview though, like nothing before. I went through a lot of intense preparation. And the Yumunji, the governor, he already expects how the yupo what itu because he already got the recommendation from the commission. What he's looking for is the governor, he's looking for something a little bit different. Itu governor ma nisa nyamunya lo hapia the she Governor Dane niya itu governor a shela tetsa in Bauhatia pe lu sang Minnesota. We're a diverse state.
And Nepal hatia, not only do we need good judges, your judges a bota komai, but we also need judges. Your santitsi a comes from our community. Your santitsi a yanung former refugees, yanung tadu, nung Asia, nung May. And quite honestly, one day Governor Dayton, the governor, I Guyang sa then value diversity in Bali, Governor Dayton. And so it really takes a visionary person, Jongoli Governor Dayton, the Governor Walls go value Haithia. It's important that the biggest sense it's the law the Belu community so that it represents and reflects everybody in our community. Yeah, họ có hay nữa có ý chỉ dùng cái mà giờ có một ở cha chỉ nhớ tuần đã này có chỗ này là tuần chỉ có nó lý do pretty much số hải này liền mà bây giờ nên chỉ lên mẹ cho thì có dù món chỉ là món là món chỉ dù lò đồ dù sẽ xỉu xí nào mà bây giờ. That is correct. Gu đâu sai là ở hồ lô đâu Ramsey County. Technically, I can oversee any case in the state of Minnesota. Gu yu za hồ lô nào mà số lượng số tu là yu chủ chế độ long的还的gu yu自己跟家人诶估计摸啥还得语言能得到能蒙能得到能美估计摸啥的语言能找你了也能摸你啊了要能就知道么跟到 you don't take those things into consideration to form your decision the hobby had you want to set aside any biases a nang yu ju jang had yu ya itu nang a xuyên đỡ bao a yu zi zhe li facts ngao si a regardless of the nang her racial your personal background. And so yeah, I see people from all walks of life. Today they có họ dù bên này here dù họ Asian here nếu có mua cho attorney cho lawyers cho cử đi cho là tôi hài nè ai trong này là sai chỉ tàu dù vì để ý dù bên này auto mùi họ Asian here nè. So I'll tell you a funny story. Goofy. A story. So obviously we hate the and it was very surprising to me. Nung mo you who sir Tamuli. I had never been called sir before. And the first few times or you young and I couldn't understand it. Was sir. And it was kind of frustrating. It was kind of frustrating because clearly but with time it's that because they're socialized. Society the judges and so it's very natural for them to just automatically sir. And so and all you can do is kind of laugh. And so now joke once the litigants, the defendants, who was sir. Now in court, thank you, but I'm not sir, but I have been called the worst things in life. And so then it makes them laugh. And I think humor is a good way to disarm people.
because it's true. We've been called worse things in life, right? Yes, absolutely. Yeah. We've been called chinks growing up. Mm-hmm. We've been called, you know, Hmong women have been called worse things as well. So what are you but just do you share hay nhận thấy sự Cũng vậy, ý vậy thì có lúc là sành mà này ha, vui theo lâu cho là một show kê này ạ. Cho món để tôi là bộ bố thì có món nào. cũng muốn xã mình chơi món đào rau là từ món chỉ bảo để cũng yên món à because Họ có cho đi món thế nào. cú lúc thu là trong gò li là hay năng Asia thế cú lúc bây là hay à giờ thế thì cú muốn xã đến chơi là yên chỉ bảo để cũng yên món thì thời nhớ họ sản thì yêu hay nhớ trong chỉ tao thế đó là yêu chủ hay là mi cả sự more Israel, I snuck in a Hmong word. But you're not, you know, you're supposed to be fair to everyone. And so, gucci sashi, guhamongness to anyone's advantage. That she once in a while, I do spend a little bit of time with for example, more itu tu lo mong ni lo te chờ nó mo nang go xiong naแต่สินี่ตื้อจิตมึงเอาไปโซลาเลยเอ็นว่าชอบเขาใหม่เจกูวันเด็กกูไม่รู้จิตวันหนึ่งกูได้หนึ่งถาม just very honest conversation andกูให้โดนเดียวแต่ก็ถ้ากูก็ยังป้อให้เดียวก็เนี่ยถ้าก็จีย้อมบริจาคแล้วที่ตัวรู้ได้เฉินอ่ะเอกก็ที่ลิตาด้วยใจมึงกันเตอก็เราเขาได้เฉินอ่ะเอกกูให้โดนให้เดียว do well with this opportunity of being an American เจถ้ากูปะที่ตุ้หัวมงลินเตอ I do think it's important อยู่ดักก้าละชิเหอดอลถามินจี to remind them of how hard it was, how difficult the journey was. So I think it makes a difference who's sitting on the bench. Impact to nung how lu san how lu courtroom the thena. Yeah, hiện tại chị thầu có nhớ rằng đã chị với nhau hai lumika còn sao mà giờ chị thấy tiền mua sợ mua chọn món em này tôi này bảo lumika nó là những mua tuổi court interpreter này tôi xài luôn nè bây giờ Yes, yung way itu ay nang xài lu chị của hai lumika đó tu mong chị là chỉ tao chị tu nang interpret tu xài lu mà đi mua xài lu mong cho tu nang đó faith đã cái mà đâu có lo có question hay tia do attorneys treat me differently because there's too many stories I could tell of instances where kuyong bao chang hay tia là tu kili cha là là tu nang mo ku tia zao zao because kujia itu san zi yanang ta da na I also know that beja kili cha mong sometimes they get mistaken to be an interpreter or they get mistaken to be the nunge telephone because those things happen to me too. I got mistaken for someone else. They have their own role and they do a very good job and we interpreters here. But they have their own role too. And sometimes court staff, they have a hard time recognizing that. And so I think the more Hmong lawyers and the more of us join the bench,
it's going to change the landscape in order to start but it will take time. Yeah, so yeah, nó như chỉ hợp mà như chỉ nhớ để overnight này rồi cái để họ有弄này à, có bao giờ hay để có nhiều nhỏ cho họ lười nó mù cho nó thọ có mà xa chạy xong này để just so yeah, very long time for you to go. I have wondered, yeah, you your what's a the I love being a part of a system that can impact people's lives. So go out there, we are either thinking a charge to it's a whole na shy the hobby idea. It allows me to be a part of a system that can impact people's lives. And so I probably will work till I'm 60 or 65. OK，这个还做个弄边呢这 Sophia，那还个是头他有时候滚去报告呀，他有时候个弄边要 media，早路时候我个到木扎地在做好了as a judge 个报告弄边 Sophia 不老呢就是嘛 ，You know how I said your name？ 抓不去报地个蒙那样。How did you say my name? I said just Sophia Vuelo. Oh sure. 那介绍要古的他做那对这点喏，只要一点都背都帮你弄要 Sophia 不老个的哦 ，OK that makes sense 不老节目是老不老的个天蛮报告呢。Yes， 我做个黑狗。呀，古山东高面是黑点啊，vì黑点的是喏要之後乜咁麼呀 pandemic 喏你就佢哋錯聽就 church 喏你做好了然後散然後走走一點。That's a really good question because let me go back a little bit. And that's because doctor and I knew that it was important that sang long ye kashin wa she so and it just has a really nice flow. But it does cause confusion because it's in French. So that's how I get vu lao. So the pandemic has really altered the way we do business. It's not the same. Your hearings are sometimes by Zoom, just like this. I am making decisions by talking to people, how Zoom sessions. I don't go to court as much, but it's much less. Maybe it's once or twice a week now instead of 5 days a week. They don't blow but but I try very hard to make it personal. Feel it's impersonal and it's not important just because Zoom. Jury trials, it's very different. And so the pandemic has forced all of us to do things differently. And I'm not sure when the courts will return. The courthouse like it has in the past. But the important thing though is that we are conducting business. Big courthouses all over the state of Minnesota. We recognize that it's important
had their nung la don't blow, they deserve finality and they deserve their day in court. And so Bichi sa delay any more than we have to. Nhớ đi để cho cases nè, cho cases mà nhớ để như tụi cứ đi cho để có những mua lúc sẽ hở là mua cho cases mua họ nhiều họ case cho là một sai là một or you have investigation này ạ. But as a judge này có cũng mua lúc sẽ hở là một sai cho cases liên là có số cho as a judge nó bây giờ để dùng những pretty much nhớ tỏi để có những bảo trợ họ case để mà pretty much nhớ tỏi để sẽ cho cứ đi cho nó nữa họ present họ case nó lý giải rồi有内有和 judgment based on 看到了来要理解。So the way this works is that if you I'm actually prevented from doing my own investigation. Child information. And the reason for that is because you itu sensitive you to keep an open mind. Khi you share, khi you mind a form judgment, you have to hold back a shy the she you to long the evidence the facts the you might and so I can only make a decision to lead your information. I can't look up things on the internet. I can't do my own legal research. I do law clerk more research on my behalf. And so more information. I can't consider that. More information that's enough for me to make a good decision. And so how I keep an open mind is actually sometimes the less information is the better. Mm-hmm. And so, for example, criminal complaint. Criminal complaint, it outlines all of the alleged facts. And sometimes I'll read that, sometimes I won't. I might have formed an opinion already. Mm-hmm. I keep an open mind. Yeah. And so I work really hard at keeping an open mind. You just have form your decision until you hear all the evidence. Còn là con người bây giờ khỏi nhớ hành cho dù tôi khỏi đến đây là my baby always tend to be more judgmental. Yeah, để you bỏ cái tu nên số mà you từ mỗi khỏi judgment so tổ nên đời vì hay tiền tới rồi hãy nên mỗi hãy nên đó mà nếu mua cho khi đơn cái chống năng nào mà giờ mua cho nên sẽ mua cho phải cái chống nào mà chỉ you the form ít có bias là nè ấy thì thầu có bỏ cái tổ nên đó sẽ chỉ có cái chỉ là form ít có biasเลยcho đồ hãy nên đó rồi lại để cho tổ nên đấy because nếu khó nếu đại tận cái nè this is something that nếu như nhớ được có as a judge to keep an open mind kind of. I think because the way I was raised, it's very natural for me to set aside with your biases now. You're eating Hmong, you're eating Thai, you're eating a former refugee, you're eating and so I know personally, how hard it is to be a person of color, Hmong, Asia,
And so it comes very natural for me to set aside your assumptions about poor people, about people of color, about women of color. Um, so Doku the King Guyang Sahatia, I do a very good job of setting aside your biases that are expected of every single judge. Because I've had a life where I know how important it was for me judge. And so it's very natural for me to judge based on their looks or their race or their circumstances. That's good. ก็ว่า judge เรามันสักตานอเนี่ยพอผมมอเต็กของ case after ก็ตื้อเสียสีตาตรงเลยนะเอก็สายก็ผมมอขอสายเดี๋ยวจากกูเขาเสียสีชี้โอโลเลยจากกูเสียสีหยาโลตัวตัวนอน่ะผมมอจะตรงนี้ไหนที่ So one of the best advice itu sansiti moroku na haitia. When you make a decision, toka zitila, it don't blow the nya molita nu shi molita, you can't go home and worry about it. Because if you do, you or you without not day, but yes, as hard as I try, you autumn blow you sat out there. I hope I made the right decision. For me, it's right now, go a lomo criminal rotation. What's out go my. And I have to decide whether to send a 20-year-old to prison or not. Those are probably the hardest cases for me. So itu tu loa, jeng loa, yokomo ko juan go xiong su. De shi loa I cao go mai la hung te lo more criminal history. Ye you to sa that but you nyom mo le sa mu do prison. Le ya more lu opportunity do le nya ho probation le sooner. And it's always very hard for me because I think that your life shouldn't be spent in prison. And lead a good life versus lead a life of being incarcerated. And so those are hard. There was a case in particular where he was very young. And I still sometimes wonder what will happen to him. I think you might, I often wonder. 我摸的路是好诶，亚里的塔做好开始弄了样，亚里个要都节制，个好到摸都能那么样，个好到类似样那去上高上，个不摸看菜的啊，站的倒了呢，你要低着下了皮着油呢，个不摸看到。Interestingly, ya yumkan din day. Gucci mo kanchai hatila yo apedoku. Most of the time they've been really respectful. Chimo itu he hatia lo yo apedo you. Sometimes it's the individuals who aren't going to prison. Ya Chetejo G de ya in your shiminji, whether it's an assault or whether it's a stalking versus a homicide, for whatever reason, it's the person that in your Jaminji, but is not so smart, but they think they're so smart,
it's those in between people. It's not your hardened criminals. Yeah, your hardened criminals was very disrespectful or very frightening toward me. And so there are moments where you do worry, a little bit. What will happen? But I can't let that impact my decision. And so you have to make your decisions not based on fear and not based on favoritism. 那个谈你其实真的可以stalker 那呀，一都好啊，一都 Minnesota 那实在是真的有 stalkers 那种人呢。It's stalking can come in various forms, and so especially in this day and age of the internet, it can include any unwanted behavior in person, by phone, by internet, and it has to be a repeated pattern. And so your stalking statute requires that to happen more than once. And so the stalking statutes, it can't be too broad either, because constitutionally, you have the freedom of movement, but and so stalking statutes are tailored. It only identifies behavior that order to nung chai to stalker now. So it can't be just any behavior, but it has to be the type of behavior that order to nung chai the fear, order more emotional anguish now. 因為一啲咗你自己嚟新州那呀，嚟新州嚟住喺度嘢啦，都自一度那個 stalk the other one，也就到我個 restraining order on day啦 ，right? The restraining order has to be put in place first. 而家係啲女人 continue to stalk you，聽那嘅 what happens next because em cũng mình nói cho story là thả nhớ cho họ YouTube mà cho mình cả cái story này ạ. There's many times the system feel the person cái order to spouse to ex spouse này kia to more to near là to xin là này to nè because the system feel that person. A process they mỗi tu stalker now process what do you do I mean process là nên trong cái này. So there's a whole division that's devoted to domestic abuse. They can help with order for protections, harassment restraining orders. Online online đỡ dùng một sản, and giờ cái sản là gì? Mất sinh gì? Hoặc online đỡ thì thái có tu nâng dùng trái đỡ lo dễ tao dùng na, and that's both direct and indirect contact. Hút tao là you, tôi tao là you dễ tao dùng tao hậu Facebook, hậu internet, through friends. Chỉ bu cái tin năng cha hút cha sẽ tông hệ you, halu do you, halu pay do you, and so there is a process that you can cho hai bên này cho hai chỉ năng cho hai từ lâu từ loa you muốn đã sản gì you muốn fill out down there you can ask for a harassment restraining order or an order for protection, and so those are the legal protections that everyone has. All right. Bây giờ hỏi cô làm một từ thầu một gì. Ở bên nhau là thì nào thì để xin chiều lấy trả trong xíu nó có họ tàu một là xin hỏi tuần tới thà doctor với catch với lâu. Phải cho doctor chỉ một cái hồ doctor.
On that bay has so này có bộ mà chia any type of advice thì có hay mua cho bé cho name so the you know the system how the system works bộ mà lúa có sao mà cho chế độ cho lúa ấy là hay sao mà tông số kế đi có tông so any advice You know, first kusahaido Bikyalua, it's really amazing for me to be a product of this country and to be able to see hatia yun charachi la you it's possible because quite honestly toku may it was possible at all you itu sang and so if you're just know that whatever you desire and whatever it is that you wish and don't give up because I applied 3 times kumu sapa pe jong dia rồi thi là chỉ tao rồi thi ó là chỉ tao and rồi thi pe của mình tao na and so it's okay if you get a no and so a no doesn't mean you do it means you work harder and you work smarter and you try again and again and again. As far as Yakomai, I would just say this too. Nothing good happens after midnight. There's a lot of DUIs. Taku sin down though. Phone had the nung na. Most of it happens after 12 o'clock midnight. And so if you're going out, avoid driving after midnight. After midnight, there's a lot of people out on the streets. There's a lot of DUIs. And so just be very, very, very careful when you're out on the streets and driving on our freeways. One day, pay yourself na kuan mong koy have personal question here. Ka tu si kuya doctor mo lao here ni to medical doctor. More here. How do you two balance ni like here ni chep to si how we here. Ko la ka yo itu sản xuất gì thế có thực sự là nhất từ tham mỏ thế ni ở là những bị gì thế này vậy nên chuyện này cũng sẽ hơi chán này có một sự hơi ok thế. You know, it's a hard path. Yeah, you chỉ muốn ít partner sao you thế nào cái yang hành gia hay thế. Yeah, you chỉ muốn ít gì ý rằng hay là you what tao cho họ nó theo tell you chỉ cái yang what chỉ tao theo because thật củaเราcho họ nó chỉ cái yang cho chỉ some of my normal household responsibilities. For example, I used to cook maybe 5-6 days a week. And then, I wasn't able to cook 5-6 days a week. He just took it upon himself. And now he makes amazing dishes. Or itu sushi chef how to really cook for our family. It's you tamuli suna. And so I'm really lucky that way. And yanu jika tenu jumalu shedapo a la show or zoma it would be really hard for me because they would be waiting for me all the time. And so tu lo then sai lo agent that don't itu life partner. Really think about how will this person support me? Because that doesn't last, but really what's in her or his heart?
And so Kututsi, he's always valued my brain, my mind, and my ideas. Nichia itu tinang sa hai tia niluji rong cha la yon in je cha yu la yon in zake ganda mongi cha yu zake ganda na. And for me, having a life partner that values my education and values my mind has been the strength of what has allowed me to do this. China jenamu mo cha kumu hailu dola ito mo ku be hatia. Really, it's because of kututsi. Nitsa kutsa ke ganda, tatsa kutsa ke oitu guri cha Hello, tsaku itu santi utili mo mujong na because I wanted to quit actually. Toku chang tataka with kuli chasu. It was very, very difficult. Law school was very challenging. Nichi yung yina. And yung mo daw lusiha guatea usachu. Usamo chache. And kuchen yakan jong na haraku hatia. You started this, you have to finish it. And so you want to taku gutili katia what the klicha. And I'm sure that yet you want to what the taroku, I probably would have dropped out very early on. Okay, 我找到这个这是 Sophia， 我这个家有个到飞的，也睇我俾睇到我呀，就是嘛，你什么事情不要到睇我，我做的，做我能做比较火贴哈，做这个跟到做叫什么路线要搞做你错了，要为做些东西，就路出些做比较火，แต่我做的个能到一点。ก็ตัวจะไปถามน้องที่มาเตียไปย้อนจะก็ถามดูว่าอย่าต้องได้เที่ย我就ไปจอ listener เนี่ยเขาวิดีโอเที่ยไปจอใช้เนี่ยเขา Facebook เนาะเที่ย我就ตอนนี้ตั้งท้องเดี๋ยวนี้เราที่เราลงไปเที่ยไปมาลีชินชีดูจะอาทิตย์ตอนนี้ชนะ我就买巴他我就飞你整叫个做 Gene 叫 Hmong radio the Hmong listeners ho Hmong radio broadcast mà nó một đã chỉ là và cho cùng gì thế. Thank you. Bây giờ là và con nè. Okay. All right. Good night, ladies. Good night. Okay. sau nàng thia hong bao số rong ta tung chúa nhiên chúa cũ nhỏ cũ nó luôn chia mù cũ cho kê lùi chúa yêu mùa đâu có ý tu tuần đế cù lù nàng chan tuần đi có khứ khứ đi cha tí na có chi bu